Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của Tuyệt thế Đường Môn 2, một sự kiện hết sức đau buồn đã xảy ra với Học viện Sử Lai Khắc. Sở dĩ mình nói như vậy chính là vì cường giả đệ nhất của Học viện thân là cực hạn Long Thần Đấu La, Mục Ân đã vĩnh viễn rời gian nhân thế. Đây cũng được xem là một trong những phân cảnh đáng buồn nhất của Đấu La Đại Lục 2. Khỏi phải nói, tất cả tốp lão Hải Thần Các và đám người Hoắc Vũ Hạo đều hết sức đau buồn. Đáng nói là sự ra đi này đã được Mục lão chuẩn bị kỹ càng và sắp xếp từ sớm. Vị trí người thừa kế chức vụ các chủ Hải Thần Các mà ông chỉ định khiến tất cả mọi người phải thất kinh. Trước lúc lâm chung, Mục lão đã quyết định giao lại vị trí các chủ của Hải Thần Các cho Thao Thiết Đấu La Huyền lão tạm thời kế nhiệm. Tiếp đó là giao cho vị trưởng Ngôn Thiểu Chiết một nhiệm vụ. 10 năm sau, nếu đến tổng 1 Hải Thần Các Minh Tưởng mà vẫn không qua được sát hạch của ông thì phải từ bỏ chức viện trưởng. Thay vào đó, Thái Mị Nhi thân là phó viện trưởng hệ vũ hồn sẽ lên nắm giữ chức vụ cao quý ấy, còn Trương Nhạc Huyên sẽ thay vị trí của nàng. Tại đây, Mục lão cũng tuyên bố Học viện Sử Lai Khắc sẽ toàn lực xúc tiến kết hợp hệ hồn đạo và hệ vũ hồn. Nếu một ngày nào đó, hệ hồn đạo xuất hiện một đạo sư cấp 10 thì vị trí các chủ Hải Thần Các sẽ do người đó cảm nhận thay cho Huyền lão. Sau khi ổn thỏa việc công xong, Mục lão đã có một thỉnh cầu với Từ Tam Thạch và Giang Nam Nam. Ông hy vọng rằng họ sẽ gia nhập Đường Môn cùng hỗ trợ đám người Bối Bối đem Đường Môn phát dương quang đại. Cũng chính tại thời khắc này, thân phận thật sự của Bối Bối là truyền nhân của Mục lão đã được lộ diện. Khi ấy, Mục lão đã giúp Bối Bối ổn định lại huyết mạch Quang Minh Thành Long. Sau khi quá trình này hoàn thành, vũ hồn của Bối Bối đã chính thức tiến hóa thành Lam Địa Quang Minh Thành Vương Long. Về phía hai đệ tử quan môn của mình, ông cũng không quên dặn dò rất nhiều điều. Tại đây, Mục lão cũng nói cho Vương Đông biết một bí mật. Ông nhìn thấy một màn sương mù trên người hắn, với kinh nghiệm sống hơn 200 năm của mình, vậy mà vẫn không thể nhìn thấu được tương lai của Vương Đông. Mục lão cũng khẳng định về mặt thiên phú Vương Đông không hề kém so với Hoắc Vũ Hạo, nhưng mỗi khi ông muốn trợ giúp hắn thì lại cảm nhận được trên người hắn có một hơi thở khiến ông phải rùng mình. Về phía Hoắc Vũ Hạo, thời gian qua, kinh nghiệm và sở học cả đời ông đã truyền thụ hết cho hắn, nên giờ phút này chỉ mong hắn cố gắng thông hiểu hết mà thôi. Ngoài ra, Mục lão cũng khẳng định Hoắc Vũ Hạo là hy vọng tương lai của Học viện Sử Lai Khắc và cũng là hy vọng của Đường Môn. Nhắc đến Đường Môn, ông cũng tiết lộ bản thân đã bó cho Đường Nhã một quẻ. Tuy cô bé gặp phải kiếp nạn khó khăn nhưng đã có quý nhân giúp đỡ, sau này hắn phải giúp Bối Bối tìm cô bé trở về. Còn nữa, không lâu sau, học viện sẽ phải chịu mấy lần kiếp nạn lớn, nhiệm vụ và gánh nặng của hắn lớn hơn người khác rất nhiều. Bất kể tương lai như thế nào, Đại lục Đấu La không thể để người ngoài thống trị. Cho nên, vì ngăn cản sự quật khởi của đế quốc Nhật Nguyệt, Hoắc Vũ Hạo phải cố gắng hết mình. Cuối cùng, Mục lão cũng công bố một chuyện chấn động, đây cũng là nguyện vọng cuối cùng của ông. Nếu một ngày nào đó, tu vi của Hoắc Vũ Hạo đột phá đến cấp bậc phong hào đấu la, ông hy vọng rằng hắn sẽ kế thừa vị trí các chủ của Hải Thần Các. Không phải Huyền lão hay Ngô Thiểu Chiết, quyết định này của Mục lão quả thật khiến cho tất cả những người có mặt phải thất kinh. Nói xong những lời này, Mục lão hóa thành một con bạch long thật lớn bay lên giữa không trung, sau đó hóa thành vô số quang minh lực rồi hòa vào hoàng kim thụ. Tất cả sinh vật trên đảo Hải Thần, dù là hồn sư hay côn trùng, trên người họ đều được phủ một màn sương màu vàng ánh kim. Mỗi người dường như đều cảm nhận được màn sương này đang không ngừng tẩy rửa cơ thể mình. Các tạp chất không ngừng được đẩy ra, hồn lực của bản thân cũng được dồn nén và cô đọng lại. Cũng vào khoảnh khắc ấy, một luồng năng lượng ấm áp nháy mắt chảy vào cơ thể Hoắc Vũ Hạo. Kế đó, hắn thấy trước mặt mình đâu đâu cũng là màu vàng và ngất đi trong sự đau đớn tột cùng. Khi thức dậy, Hoắc Vũ Hạo mới chợt phát hiện hồn lực của mình đã đạt đến bình cảnh đột phá cấp 40. Đúng vậy, đây là phần quà cuối cùng Mục lão dành cho hắn. Sự việc Mục lão qua đời khiến Hoắc Vũ Hạo bị đả kích thật lớn. Bởi vậy, thời gian sau đó hắn dùng việc tu luyện không ngừng nghỉ để lấp đầy nỗi nhớ trong lòng. Chỉ trong 3 tháng, Hoắc Vũ Hạo đã chế tạo thành công kiện hồn đạo khí cấp 6 thông qua sự trợ giúp từ tinh thần lực trong vận mệnh nhãn. Điều này cũng tương đương với việc hắn đã miễn cưỡng bước đến cánh cửa hồn đạo sư cấp 6, đồng đẳng với hồn sư cấp bậc hồn đế. Như vậy có thể thấy, sự ra đi của Mục lão là vô cùng đáng buồn đúng không các bạn? Tuy vậy, đây cũng chính là động lực to lớn giúp Hoắc Vũ Hạo không ngừng cố gắng nỗ lực thật nhiều. Liệu rằng những diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn!